Để nói về kết quả trận đấu ngày hôm nay thì dĩ nhiên tỷ số chung cuộc không phải là mục tiêu mà chúng tôi đã đề ra từ đầu trận. Nếu mà chúng ta xét về mọi thông số của trận đấu, về tỷ lệ kiểm soát bóng, về số lượng cơ hội tạo ra, về số tình huống nguy hiểm, rõ ràng ở Việt Nam là có sức áp đảo hơn. Và thông thường theo một cái lẽ rất là bình thường ở trong bóng đá thì phần lớn đội bóng nó sẽ những thông số này trong một trận đấu sẽ là đội chiến thắng. Tuy nhiên trong bóng đá thì mọi thứ nó không đơn giản như vậy. Tôi nghĩ rằng một trong yếu tố khiến cầu thủ cũng phần nào hơi giảm sút đi một chút về sự quyết tâm cũng như là về tinh thần của trận đấu này, đó cũng là bởi lẽ chúng tôi đã giành vé chi tiết. Và tôi nghĩ rằng cái sự đi tiếp đã giành vé đi tiếp này đã giúp đã khiến các cầu thủ phần nào đó chơi mà hơi thiếu đi những sự tập trung trong trận đấu. Bản thân tôi không muốn trách mắng quá nặng nề các cầu thủ, bởi lẽ sau 3 trận đấu với từ ban đầu tôi đó là vượt qua vòng loại và để tham dự vòng chung kết đã đạt được rồi. Tất cả các cầu thủ trong đội bóng thì gần như được tung vào sân để thi đấu, và tôi nghĩ rằng sau khi chúng tôi đã giành vé trận hòa ngày hôm nay là một bài học rất tốt để cho các cầu thủ họ nhận ra rằng kiểm soát bóng tốt rồi, nhưng mà đồng thời họ vẫn phải cải thiện hơn nữa, hiệu quả hơn nữa, tạo ra thêm nhiều cơ hội độ sát thương cao hơn để tạo ra cơ hội của bàn ghi bàn. Ngoài ra rồi trận đấu ngày hôm nay cũng là một bài học cho cá nhân tôi, bởi lẽ là trong trận đấu ngày hôm nay tôi cũng đã cởi mở và cho phép các cầu thủ thi đấu một cách tự do hơn. Và đương nhiên khi thi đấu tự do hơn như vậy thì các cầu thủ cũng cần có sự cải thiện hơn nữa về những quyết định cá nhân, về sự chính xác trong những tình huống cuối cùng. Đối với tôi thì để nói tóm tắt về kết quả ngày hôm nay thì tôi thực sự là tôi nghĩ mọi thứ làm là để nói về các tình huống cố định thì từ trước đến nay theo tôi quan sát và đánh giá thì đây chính là điểm mạnh của bóng đá Việt Nam. Tuy nhiên từ cái điểm mạnh này chúng ta cũng cần mở rộng ra vấn đề hơn, đó là làm thế nào để chúng ta cải thiện hơn nữa và giảm thiểu cái tỷ trọng giữa các tình huống các bàn thắng từ tình huống cố định và tình huống mở. Và đây cũng đang là mục tiêu mà chúng tôi làm việc và hoàn thiện hàng mỗi ngày. Cái việc mà đội bóng có được nhiều bàn thắng đến từ các tình huống thì nó cũng là một phần của các giải đấu trong nước. Khi mà phần lớn các bàn thắng thì chúng ta thường ghi lại tình huống đến từ các tình huống hoặc là ở phía đỉnh chẳng hạn, thì chúng ta sẽ chọn được các tình huống mà có sự xuất sắc của ngoại vi để xử lý vấn đề mà thôi. Và dĩ nhiên là những cái khó khăn này, những cái vấn đề này nó không thể có thể khắc phục được ngay trong sớm chiều. Nhưng rõ ràng với mục tiêu của chúng tôi đó là làm thế nào để đưa đội tuyển chơi tốt hơn nữa, vươn ra ngoài và chơi sòng phẳng các đối thủ ở ngoài tận châu lục, chúng ta phải cải thiện hơn nữa chất lượng của đội bóng. Trong trận đấu ngày hôm nay thì Việt Nam kiểm soát từ 85% thời lượng bóng lăn. Tuy nhiên thì các cầu thủ chưa tìm được nhiều phương án chính xác để đưa ra những cơ hội trong các tình huống mở, và hai bàn thắng thì nó phải có các tình huống penalty và phạt góc. Vì vậy mà tôi nghĩ rằng đây cũng là một cái kết quả chung của các câu lạc bộ cũng như là bóng đá Việt Nam bây giờ, khi mà chúng ta rất nhiều vào cái tình huống giải bóng như tình huống sử dụng to cao tốt thì từ đó là bàn thắng sẽ tới. Và tôi nghĩ rằng đó cũng là một cái vấn đề mà chúng ta cần cải thiện.